Chào cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Chè bưởi là món ăn ngon thanh mát cho ngày hè. Nhưng mà có cái là làm cái cùi bưởi nó rất là cực công. Mà khi làm xong ăn nó lại có cái vị đắng không ngon như ở ngoài hàng. Thì hôm nay em muốn chia sẻ đến cô chú, anh chị và các bạn cách làm chè bưởi ăn có cái độ dai, giòn, sần sật, không hề bị đắng, ngon như ở ngoài hàng luôn. Nó đã gì đâu luôn nè. Chè bưởi sau khi nấu xong á, nó sánh đặc như thế này á, là đạt nè. Đậu xanh á thì nó nguyên hạt, nó không có bể nát, mặc dù rất là mềm, bở tơi luôn á. Chan vô đây miếng nước cốt dừa nè. Vâng, để làm được cái món chè bưởi như vậy á, thì mời cô chú, anh chị và các bạn cùng vào làm với em nhé. Mời cô chú, anh chị và các bạn thưởng thức chè bưởi cùng em ạ. Múc một miếng chè kèm thêm miếng nước cốt dừa vô nữa, ăn nó ngon cực kỳ luôn. Cái vị béo, thơm. Khi mà ăn trúng cái miếng bưởi á, nó dai, giòn, sần sật, không hề bị đắng, ngon như ở ngoài hàng luôn. Nó đã gì đâu luôn nè. Trước tiên á, thì em sẽ đi ngâm cái bột trước để cho nó nở ra. Một lát mình nấu á, cái chè nó sẽ dẻo và nó ngon hơn ha. Ở đây em có 200g bột năng, thì nếu mà không có cân thì anh chị có thể lường bằng cái chén, nó 2 cái chén ăn cơm như thế này, bằng miệng nha, mà không nén nha, mình để độ tự nhiên thôi. Em sẽ cho vào đây để mình ngâm với nước lọc. 200g bột thì em dùng 200g nước, một chén ăn cơm đầy như thế này. Cho vào đây và mình khuấy cho nó tan lên. Đấy, bột thì em khuấy cho nó tan đều hết rồi thì em để qua một bên để ngâm cho nó nở ra. Tiếp theo thì em sẽ ngâm đậu xanh. 200g đậu xanh em đã vo sạch rồi, bây giờ cho nước vào đây để ngâm cho nó nở ra khoảng 30 phút đến 1 tiếng. Ngâm nhiều nước tí xíu để cho đậu xanh nó nở. Để nấu chè bưởi thì em mua trái bưởi da xanh nè, chọn trái bưởi tươi nha. Chín thì mình sẽ lấy được cái ruột bưởi mình ăn nó ngon ha. Thì khi mà đi mua bưởi, anh chị cầm cái cuống này mà nhấc lên, nó không có rụng là bưởi còn tươi xanh nè. Em tách cái vỏ này ra. Bưởi bên trong nó chín như này mình ăn nó mới ngọt nè. Nó vỏ bưởi thì anh chị gọt cho nó mất hẳn cái lớp xanh mà có cái tinh dầu này đi nè. Gọt cái phần vỏ xanh đi rồi á, thì anh chị bỏ cái phần xốp ở bên trong này, mình chỉ lấy cái lớp cùi trắng thôi nhé. Cái lớp này nó xốp á, ăn không có giòn nên mình bỏ bớt đi. Cùi bưởi anh chị cắt miếng vừa ăn ha, có thể là cắt sợi mỏng dài tùy ý mình thích ha. Bưởi sau khi mà cắt xong rồi ấy, thì em sẽ cho vào đây một muỗng canh muối, sau đó cho vào một chút xíu nước để cho nó ướt á, mình bóp nó dễ. Trộn đều lên rồi em cho nó vào trong cái túi này nhé. Anh chị phải bóp cho giữ á, nó ra cái nước nó lền lền á thì nó mới hết đắng. Đó, nó ra cái nước nó lền lền nè. Nhồi bóp và bắt ráo một lần rồi ấy, thì bây giờ em lại tiếp tục cho muối và nước vào đây, em nhồi lần thứ hai. Bây giờ em tiếp tục gột lần thứ ba nữa nhé. Thì cô chú anh chị cứ làm như thế này, sau đó mình đem đi mình xả rửa lại với nước sạch cho thật sạch và vắt ráo rồi mình ăn thử, nếu mà thấy nó không còn đắng nữa là được. Em nhồi muối xong rồi em bóp được 3 lần rồi, bây giờ đưa ra cái vòi nước á, em sẽ xả nước vào và mình tiếp tục nhồi, mình bóp tiếp ha. Em sẽ dùng nước nhiều để mình nhồi, mình bóp, mình vắt cho nó ra cái chất đắng của cái cùi bưởi này nè. Đây là cái cùi bưởi sau 3 lần mà em bóp muối và vắt ráo, và rất nhiều lần mình nhồi mình vắt với lại nước á, xả nước cho thật sạch á, thì bây giờ mình ăn thử nó không còn đắng nữa. Tiếp theo em sẽ đi luộc cái này với lại phèn chua.
1 muỗng cà phê phèn chua 5g. Mình dùng để luộc cái cùi bưởi, sẽ giúp cho cùi bưởi trắng hết đắng và mình ăn nó giòn. Em cho cùi bưởi vào trong nước phèn chua này em luộc thì bây giờ nó sôi trở lại rồi nè. Anh chị luộc dùm em á 2 đến 3 phút kể từ khi nước sôi bùng nha. Rồi sau đó mình vớt ra, mình đem đi xả rửa cho thật sạch lại. Nãy giờ em luộc được 3 phút rồi, bây giờ em vớt nó ra cái thau nước nè. Bưởi này là bưởi xanh cho nên nó có cái màu hơi hồng hồng ha. Một lát nữa mình nấu xong có cái tẩm bột năng rồi ra nó cũng có cái màu hồng hồng, nhìn cũng lạ lạ đẹp mắt. Tiếp theo thì đem ra nước lạnh, tiếp tục xả và rửa vắt ráo. Trong những cái lần mà em gột rửa và em xả cái cùi bưởi này nè, em vắt rất là kiệt ha, vắt cho nó ráo để cho nó ra cái chất đắng á. Nhưng mà cái lần mà xả rửa cuối cùng này thì em vắt nó vẫn giữ lại cái độ ẩm ướt á. Đây nè, nó không có quá khô ha, nó vẫn đang còn ướt ướt nè. Sau khi mà em sơ chế cái cùi bưởi á thì em thu được là 350g cùi bưởi này, 150g đường cát trắng. Mình ướp để cho cái đường nó thấm vào trong cái cùi bưởi này nè. Khi mà rửa anh chị đừng có vắt ráo quá nha, nó vẫn đang còn chút nước đó, để nó thấm nó tan cái đường này nè. Em để qua một bên cho nó tan, nó thấm vào đây đi ha. Và tiếp theo em sẽ đi hấp cái đậu xanh. Đậu này em ngâm cũng đã mềm rồi nè, bây giờ đem ra xả rửa cho sạch, mình đem đi hấp. Đậu xanh rửa sạch để ráo rồi thì em xóc vào đây 1/3 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên thì mình cho vào trong đây mình hấp. Cô chú anh chị dùng cái khăn á, hoặc là mình để trong một cái rổ nhỏ. Cái đậu xanh này yêu cầu nó phải ráo thì khi mình cho vào trong chè nó mới ngon, nó mới rời ra từng hạt. Nước sôi bùng lên rồi thì em cho sửng lên em hấp 30 phút. Đậu xanh em hấp được 20 phút rồi đó, em kiểm tra xem nó chín chưa. Đậu xanh em hấp được 20 phút em kiểm tra thì thấy nó chín mềm rồi đó, nên em lấy ra luôn nha. Nếu mà anh chị kiểm tra mà thấy nó chưa chín thì mình tiếp tục mình hấp nữa nha. Nó cũng còn tùy cái đậu xanh cũng như là tùy cái nồi nữa. Cái nồi mà cái hơi nó mạnh á thì nó sẽ nhanh chín lắm. Yêu cầu cái đậu xanh này sau khi hấp xong nó phải rời cây từng hạt ha, nó khô ráo ha. Em sẽ vang ra để cho nó nguội ha. Tiếp theo em sẽ chia sẻ cho cô chú anh chị làm nước cốt dừa để mình ăn chè nha. Đây là cái món nước cốt dừa ăn với tất cả các loại chè rất là ngon luôn. Nước dừa thần thánh luôn á. Thì ở đây là 250g nước cốt dừa. Cái này là cốt nguyên chất em mua ngoài chợ người ta ép ra. 250g nước cốt dừa thì em cho vào đây 40g đường cát, 7g bột gạo. Cái này là 1 muỗng cà phê đầy vung luôn á. 4g bột năng. Này thì 1 muỗng cà phê vơi vơi. Bột cốt dừa 10g. Bột cốt dừa này cho vào đây nó sẽ giúp cho tăng cái hương thơm của cái nước cốt dừa và cái vị béo nó đậm đà hơn. Em sử dụng cái loại bột cốt dừa này nè cô chú anh chị. Cái này mua ở các cái siêu thị nhỏ đều có bán, ngoài chợ người ta bán nhiều lắm, dễ mua thôi mà. Và một chút xíu muối. Cuối cùng thì em hòa vào đây 150g nước lọc. Anh chị có thể dùng nước dừa dạo để mình cho vào đây cũng được. Cô chú và anh chị khuấy cho đều dùm em ha, rồi thì mình rây lại cho nó mịn. Tất cả cái hỗn hợp nước cốt dừa anh chị lược qua dùm em cho nó mịn. Em cho vào trong nồi nước cốt dừa vài cái lá dứa cho nó thơm. Nước cốt dừa này á, cô chú anh chị khuấy nhỏ lửa dùm em ha. Và mình khuấy đều tay, đừng để cho nó bị cháy ở dưới. Đến khi nào mà mình thấy nó sôi tim lên là tắt bếp. Được rồi, sôi tim lên như thế này mình tắt bếp được rồi. Trở lại với cái cùi bưởi mà mình ướp đường hồi nãy nè, bây giờ nó tan hết đường ra rồi nè. Cho vào đây mình xên cho nó ráo luôn. Cho vào đây chút xíu muối cho nó đậm đà. Em đã xên cho cái cùi bưởi này nó ráo ráo rồi nè. Tức là cái nước đường nó thấm vào trong cái cùi bưởi này nó hơi ráo chút xíu ha, là mình sẽ tắt bếp và đưa ra tẩm cái bột năng á. Khi mà cái cùi bưởi này nó đang còn nóng này thì mình cho bột năng vào mình xóc nó sẽ nhanh thấm hơn.
Đó, em cho bột năng vào xong rồi em xóc đều thì nó thấm hết vô rồi nè. Giờ mình tiếp tục mình lại cho thêm một lần nữa. Bây giờ em lại cho thêm một lần nữa thì mình xóc khoảng 2-3 lần gì đó, mình thấy nó áo cái bột năng vô hết rồi á, là mình đem cho mình luộc luôn. Thì trong lúc mà xóc bột năng này thì em đã chuẩn bị cái nồi nước sôi rồi nhá. Xóc xong một cái là mình đem đi mình luộc liền chứ không thôi nó nhả ra. Anh chị cứ cho bột năng vào đây và mình xóc nếu mà nó thấm hết rồi mình lại cho tiếp và mình xóc tiếp đến khi nào mà nó không có thấm nữa thì thôi ha. Nè, bột năng bây giờ nó không thấm vào nữa, nó còn ở dưới này, nó đã đọng lại ở dưới này nè, là cái lượng bột năng nó đã thấm đủ rồi đó. Cái nồi nước chuẩn bị để luộc cùi bưởi á, nó sôi bùng lên rồi nè. Bây giờ em sẽ cho vào đây để mình luộc luôn nha. Ít một thôi, đừng có luộc hết một lúc. Mình luộc nó nổi lên là được rồi ha. Nổi lên là nó được rồi, em sẽ vớt ra cái thau nước đá luôn. Áo bột năng vô xong rồi á, là sẽ cho vô luộc liền. Mà mình cũng chuẩn bị luôn cả cái thau nước đá lạnh. Khi mà nó sôi lên, những cái viên bưởi nó nổi lên rồi mình vớt ra là mình sẽ cho nước đá lạnh liền. Sau khi mà chuẩn bị đầy đủ các cái nguyên liệu rồi thì bây giờ em chuẩn bị đi nấu chè. Cái nồi này đó là 2 lít nè, 2 lít nước em nấu sôi rồi, bây giờ em cho đường vào đây. 300g đường phèn. Cái chén ăn cơm này em để đầy vung luôn. 200g đường cát. Cho thêm vào xíu muối trong nước đường cho đậm đà. Cho thêm vào đây mấy cọng lá dứa cho thơm. Cái nồi nước đường này em nấu 20 phút để cho cái nước đường nó được sánh lại á. Nước đường sôi lên rồi thì anh chị giảm lửa nhỏ dùm em và mình nấu 20 phút. Nước đường nãy giờ em nấu được 20 phút rồi, bây giờ em vớt cái lá dứa này ra. Nó thơm quá trời luôn nè. Bột năng ban đầu mà em ngâm cho nở nè. Giờ mình khuấy đều lên ha, rồi cho vào đây, cho từ từ thôi, vừa cho vừa khuấy. Khuấy cho nó sôi lên cho nó chín bột năng rồi thì em sẽ cho cái cùi bưởi vô. Cái này thì tùy anh chị muốn cho nhiều, ăn nhiều mình cho nhiều ha. Nếu mà còn á thì anh chị có thể để ngăn đông, mình bảo quản bữa nào mình nấu cũng được. Đậu xanh hấp chín em để nó nguội rồi nè. Bây giờ nó rời ra từng hạt một á, mình sẽ cho vào đây ha. Em cho cùi bưởi vô rồi em cho đậu xanh vô, đánh đều lên là được rồi. Bây giờ là xong nồi chè rồi nè. Đó, cái chè này nó phải đặc đặc như này nè. Nhìn hấp dẫn chưa nè. Chè này nấu sôi xong rồi khuấy xong rồi là thôi nha, mình đừng có khuấy tới khuấy lui là nó bị vữa đó. Nồi chè em mới vừa nấu xong nè. Chè bưởi sau khi nấu xong á, nó sánh đặc như thế này á, là đạt nè. Đậu xanh á thì nó nguyên hạt, nó không có bể nát, mặc dù rất là mềm, bở tơi luôn á. Nó rải rác những cái bông hoa cau nè, nhìn đẹp mắt đi hay chưa. Thì với cái cách làm ngày hôm nay á, muốn chia sẻ đến quý cô chú, anh chị và các bạn đó là bưởi ăn giòn không bị đắng, mà nó chuẩn từng mg như là đường, nước, bột, tất cả những cái nguyên liệu mà em dùng ngày hôm nay á. Thì với cái công thức này á, cô chú anh chị có thể áp dụng để mình kinh doanh buôn bán cũng được đó. Chan vô đây miếng nước cốt dừa nè. Anh chị mà nấu cái nước cốt dừa này mà bán thì khách hàng người ta sẽ rất là chuộng nè. Ăn rồi họ sẽ nhớ mãi và họ sẽ đến hoài luôn đó. Mời cô chú anh chị và các bạn thưởng thức chè bưởi cùng em ạ. Múc một miếng chè kèm thêm miếng nước cốt dừa vô nữa, ăn nó ngon cực kỳ luôn. Cái vị béo thơm, nó hơi mặn mặn nhẹ thôi, kết hợp với chè có cái vị ngọt thanh á, ngon cực kỳ luôn. Khi mà ăn chúng cái miếng bưởi á, nó dai giòn sần sật, không hề bị đắng, ngon như ở ngoài hàng luôn, nó đã gì đâu luôn nè. Vâng, thì cũng xin chúc cô chú anh chị và các bạn nấu chè bưởi ăn ngon nha. Em xin cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã luôn luôn ủng hộ và theo dõi kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau. Có hai cái điều mà em muốn chia sẻ đến cô chú anh chị.
là khi mà mình bóp múi cái cùi bưởi á, mình nhồi mình bóp và mình rửa làm sao mà cho nó ra hết được cái đắng á. Mình cần phải làm kỹ, mình nhồi cho mạnh vào, và khi xả nước á mình vắt cho thiệt là kiệt đi ha, thì như vậy á, nó sẽ ra được hết cái chất đắng ở trong cái cùi bưởi. Còn cái điểm thứ hai nữa là khi mà mình áo cái bột năng á, là trước khi mình áo bột năng là anh chị chuẩn bị cái nồi nước để luộc bưởi sẵn đi, mình nấu cho nó sôi lên đi, rồi mình giảm lửa xuống, áo bột năng vô xong rồi á, là sẽ cho vô luộc liền. Mà mình cũng chuẩn bị luôn cả cái thau nước đá lạnh, khi mà nó sôi lên những cái viên bưởi nó nổi lên rồi mình vớt ra là mình sẽ cho nước đá lạnh liền. Xin chúc cô chú anh chị và các bạn nấu chè bưởi ăn ngon nha.